Ok, chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm tiếp cái deck mà các bạn yêu cầu khá là nhiều, đó là Ottembo Rook. Cái deck này cũng ra khá là lâu rồi nhưng mà hiện tại thì các bạn thấy nó không xuất hiện ở trên cái leader nhiều, thì cũng có khá là nhiều lý do. Và tặng thế hôm nay mình mới làm, tại vì mình phải làm những cái deck khác, những cái deck kia mình phải test những cái deck trước để các bạn xem. Và hôm nay là coi như là số deck của mình đã hết rồi, như các bạn thấy là hết deck, nên chỉ làm được những cái deck mà trong khả năng của mình thôi. Thì hôm nay mình sẽ quay lại những cái deck mình có khả năng thì mình sẽ làm cho các bạn xem, thì mình đánh mình cảm nhận của mình cho các bạn biết, và các bạn ráp hay không á, thì có phụ thuộc vào các bạn nữa. Nếu bây giờ mình kêu các bạn ráp thì các bạn sẽ, nếu mình đánh không hợp á, thì thua á, thì bắt đầu có thể là sẽ đổ cho mình nói là mình kêu các bạn ráp theo, như vậy là rất là kỳ. Ok, thì nhìn sơ qua cảm nhận của mình đó, khi mà đánh deck này á, nhiều trận đánh thắng rất là nhanh, tại vì nó rất, cái cơ chế nó rất đam rất là tởm. Khi các bạn biết hồi xưa các bạn đánh Tempo Rook, các bạn hồi xưa biết rồi đó, thì nó có thể rất đam trong bạn trên 4 trên 5 là có thể nát rồi. Hiện tại bây giờ chúng ta có thêm Baku nó có thể hỗ trợ chúng ta là cái kiếm chúng ta có 2 tách đó, chưa kể những con sao si rồi những pipeline này, những con gần square này, hay là những cái con mà 1-3, những con diamond này, thì 1-3 này các bạn quăng ra thì bên kia nghĩ nó sẽ rất là bình thường, nhưng mà nếu các bạn bút thêm cái lá con lót này vô đó, thì nó sẽ rất là tởm. Ví dụ những con mà có defensive này bút con lót vô thì nhìn sẽ rất là khó để diệt nó, mà nó chỉ cần ở trên bo 2 tên nó gây đam cho bạn là 10 đam rồi, rất là mệt. Rồi chúng ta thêm cái hỗ trợ là thêm con heo này, thì con heo này khi mà chúng ta dùng vũ khí tấn công thì nó sẽ được cộng thêm 1-1, và chúng ta không diệt nó sớm nó cứ được cộng hoài luôn thì rất là mệt. Đó, cơ chế rút đam nó rất là nhanh, chưa kể là tinh 5 được búp, rồi tinh 6 có thể quăng Leroy, nói chung là các kiểu là đều. Nhưng mà cái điểm yếu của nó thể hiện rất là rõ luôn. Các bạn nhìn trên deck này, chúng ta không có bất cứ một cái lá nào gọi là có thể chống lại tụi tao, ngoại trừ 2 con Slayer này. Mà Slayer này nếu mà muốn kích hoạt nó phải dùng một cái lá trước đó, như thế những cái lá 1 mana, và các bạn nào đánh mà thiếu kinh nghiệm thì các bạn không giữ được những cái lá 1 mana này sẽ không kích hoạt được con Slayer này. Mà muốn kích hoạt Slayer này các bạn ít nhất phải là tinh 6, nếu các bạn có con thì các bạn có thể kích hoạt là tinh 4. Nhưng mà sau khi mà dùng hết Slayer này sao các bạn sẽ không thể trở lại được những cái con mà dựng tâu nhiều, như là dựng vạn lý chân thành giống như là tâu rui, hoặc là những con nhờ Warlock. Bọn Warlock là cực kỳ khó chịu cho cái deck này, nó vừa có heal máu, vừa có libo rất là mạnh, và vừa có tâu nữa là những con voi lọt. Khi mà nó quăng voi lọt ra thì tôi nghĩ các bạn thua rất là cao, giống như tụi tâu rui vậy á. Nên cái deck này tôi nghĩ là đánh thì cũng ok, nhưng mà cái tỷ lệ thắng nó không cao, nó cũng kiểu cỡ 55-60% thôi, nên các bạn thấy ít xuất hiện ở trên leader là vậy đó. Thì các bạn có quyết định ráp hay không ráp thì các bạn, nhưng mà tôi nói là nếu các bạn đánh gặp tụi tâu và tụi Warlock mà các bạn rút đam sớm, không rút đam sớm nó không chết được, thì các bạn xác định là các bạn sẽ thua. Vậy thôi, easy vậy đó. Nếu bạn nào không có win thì các bạn có thể thay bằng cái con cú có gai, con 221 á, có silent á. Thì tôi biết thế nào các bạn sẽ hỏi cái vụ mà thay những con legendary mà các bạn thiếu, Captain Rin Skin hay là Edwin, thì những con này thì các bạn có thể thay được bằng cái con cú có gai, con silent á, thì nó cũng kiểu là cứu cánh cho các bạn thôi. Captain thì tôi nghĩ con Captain Rin Skin này bút cho vũ khí của mình lên 3 tích và thêm một cái độ bền thì cũng khá là ngon, nên mà nào có thì cứ nhét vào thôi, vậy thôi. Đó, các bạn cứ tham khảo ha. Nếu các bạn xem xong video các bạn thích thì nhớ bấm like, và nếu bạn nào chưa subscribe thì nhớ bấm subscribe để ủng hộ channel của mình nha. Và nhớ bấm vào cái chuông luôn, khi mình up video thì nó sẽ báo cho bạn biết, và khi livestream nó cũng báo cho bạn biết luôn. Có thắc mắc hay là cảm nhận gì về cái deck này á, thì nhớ để lại comment để cho mình biết cái cảm nhận của các bạn nha, và mình có thể trả lời cho các bạn luôn. Cảm ơn các bạn đã ngồi xem video. Bây giờ mời các bạn xem gameplay của nó. Chúng ta cần rút đam nhanh, mình sẽ giữ lại những cái lá này. Lá còn phải rút đam siêu nhanh nữa.
Well, cái chơi cái này rồi. The light protects you. Hiến máu. Ok. Được file ngay mà. Huyền siêu. Thế sao? Tại vì nó có thể dùng cái cái spellstone của nó ăn cái con này. Có nào để chay chết con này không? Không. Hồi trừ chúng ta dùng Leroy, nhưng mà ai lại dùng Leroy trong trường hợp này đúng không? Không ai dùng Leroy trong trường hợp này cả. Khủng lắm mới dùng Leroy để chay con này. Hellfire có thể, Spellstone có thể luôn. Đấy. Rocket. Rồi 11 năm tất cả. Giờ sợ nó kéo lên bài ngon, nó kéo ra con tâu thì mình không có làm gì được nữa. Mệt. Kéo ra voi lọt thì hơi mệt. Deck này thật sự rất là sợ tụi Warlock nha. Tại vì mình không có swap, mình không có gì hết. Không có gì ngoài mỗi Slayer ra, không còn gì hết. Đấy hay trị được tụi nó. Fury. Shit. Không đủ đam rồi. Con này để dành để kết hợp với Slayer chứ không có con nào kích Slayer không được đâu. Nó chỉ còn một mana nữa thôi. Một mana nữa nó lên được voi lọt rồi. Không có thể dùng lỗ đen nó hút hết nguyên đám này vô. Dính voi lọt luôn. Dính cái lá hồi máu luôn. Thơm tho vãi. Ăn luôn. Khổ quá gắt. Dặn e con voi lọt rồi. Fury. Bực thiệt chứ. Không dính Fury lần nào hết là sao? Bực thật. Cái dính Fury là ngon rồi. Trời ơi, chết tôi rồi. Ý, hay quá, quýnh rồi. Thank you. Giữ đây này thì chị mình chỉ có một cái lá AOE đam cô ba đêm. Lá này hợp lý. We have turned our curse into our strength. Reporting for duty.
take candles. Put this apple on your head. Reporting for duty. Here we go. Ây da, bài đang vậy khó đánh ăn nó quá ta. Khó đánh nhanh được, ý là mình khó đánh nhanh, thắng nhanh tụi nó được. Bài xấu quá. Không ra bước down được khó ăn. Really? Here we go. Delightful. This guy's tough. Reporting for duty. Reporting for duty. Reborn thôi. Tên 6 mana rồi. Nhớ thể ra con Tarim. I fight. Hey, lights out. Má giết combo này của nó. Quá thiệt chứ. Who goes there? Here we go. I fight. Mình đặt về để nữa mình búp hai con này mình chay dễ hơn. Nếu mình đặt cái kia thì mình sẽ búp dính con này với con kia thì mình đang cần con này để chay. What the fuck? Bắn hay vậy ta? Bắn hay vậy ta? Here we go. Nhưng sao đủ đau rồi. Your magic shall not save me. Năm, 7 ra. Sao nó có tâu thôi. Mushroom power! Here we go. Chơi con này đi, có khi nó búp cái con này lên, nó đánh nó hút máu lại cũng như không.
What would Uther do? Put this apple on your head. Reporting for duty. And now, Well. Hmm. Good guy.